Hôm nay Hiền Lan xin có một vài lời của cái đêm nhạc. Thì sau cái thành công của cái đêm nhạc tìm về kỷ niệm ngày 9 tháng 4 năm 2016 thì hôm nay Hiền Lan xin rất là vui mừng và hân hoan chào đón các anh chị đến với đêm nhạc của mùa hè sắc hoa màu nhớ. Nói về mùa hè thì mùa hè nó có rất nhiều những ca khúc rất là hay. Cho nên là với cái nắng nóng của Sài Gòn, chúng mình đã đến đây hội ngộ cùng nhau để mà xua tan đi cái để mà làm mát đi cái không khí nắng nóng của Sài Gòn. Thì Hiền Nga có những cái bài hát về thích những cái bài hát về nói về mùa hoa phượng và cũng như là kỷ niệm về mùa hè. Thì trong đó thì Hiền Nga vẫn thích nhất là những cái giai điệu của nhạc sĩ Thanh Sơn với ca khúc mà có lẽ là khi mà mình nói lên hay là mình hát lên thì ai cũng biết đó là ca khúc Nỗi Buồn Hoa Phượng. Và có những cũng sau đó thì cũng có nhiều những ca khúc của nhạc sĩ Thanh Sơn ghi dấu ấn về cái mùa hè, đó là bài Ba Tháng Tà Từ, Lưu Bút Ngày Xanh. Thì song song với những điều đó thì chúng ta có thêm những cái ca khúc hát về tình yêu tuổi học trò, tình yêu lứa đôi của cũng là cái chủ đề của đêm nay. Thì sau đây thì mời các anh chị và các bạn chúng ta cùng sẽ đem những lời ca tiếng hát để cùng nhau chia sẻ với nhau trong cái đêm nhạc sắc hoa màu nhớ. Thì Nga muốn mời các anh chị và các bạn trong cái không gian ấm cúng và lãng mạn của Phố Hồng Trà Kim thì chúng ta sẽ cùng nhau ca hát và giao lưu với nhau. Thì mình nghe có một điều mà mình nghe cũng muốn nói đêm nay. Sau cái đêm nhạc này thì chị Hân là ác linh của trang nhạc Ánh Bình Nhạc Xưa sẽ chia tay chúng ta để về Mỹ. 3 ngày nữa là chị sẽ bay về Mỹ. Thì đêm hôm nay cũng là một cái đêm ghi dấu lời chia tay của chị Ngọc Hân đối với các anh chị em chúng mình và trang Ánh Bình Nhạc Xưa. Hy vọng là nhân đây thì Nga sẽ cũng chúc cho các anh chị và các bạn cũng như chị Ngọc Hân và nhiều niềm vui, nhiều hạnh phúc cũng như là nhiều thành đạt trong cuộc sống. Nhất là chúng ta sẽ đoàn kết với nhau để cho trang Ánh Bình Nhạc Xưa ngày một phát triển hơn. Sau đây thì Nga xin mời chị Ngọc Hân có đôi lời tâm sự với chúng ta đêm nhạc sắc hoa màu nhớ. Xin mời chị Ngọc Hân.